Chị thích em. Em... Chị thích em. Chị nói đùa hả? Không, chị nói thật. Chị thích em. Em có thích chị không? Em không thích chị thì thôi, bỏ đi. Không. Em thích. Từ bao giờ? Dạ, từ lần đầu tiên em nhìn thấy chị, em đã thích chị. Nhưng mà sao? em chỉ là một thằng sinh viên nghèo, còn chị thì... những cánh diều là tình yêu lúc xưa, lúc chưa có ai biết. Thương em, thương nhiều lắm, tóc xanh còn chưa nhớ gì. Cho đến một ngày dòng tố qua, cánh chim đã không về nhà. Lang thang đi tìm kiếm, có chăng giọt nước mắt